quá xá. Mới rửa cái đợp xong quá xá luôn anh trai ơi. Chịu không nổi. Quá xá luôn anh trai. Này là đúng nghĩa cọp nha ông anh. Chảy nước miếng luôn. Quá. Đồ hồ trắng bách luôn. Quá đã. Cầm lòng không nổi luôn. Quá xá luôn. Chảy nước miếng luôn. Quá sướng. Mới rửa xong mà chảy nước miếng. Trời ơi. Phê lắm anh ơi. Cảm ơn anh trai nhiều lắm.